Chồng xem chữ vợ viết hôm nay có tiến bộ không, đẹp không? Thầy Trương và Chu Bình Bình cùng bước vào sân nhà. Trong tay họ cầm một hộp bánh điểm tâm gói giấy đỏ và 2 chữ hỉ, mặt họ đều tươi cười. Võ Tòng gửi cho hai người một hộp bánh điểm tâm. Thầy Trương, bánh điểm tâm là do nhà gái gửi cho thân thích của nhà trai. Anh gửi cho tôi một hộp là có ý gì? Gửi cho anh ăn một ít không được sao? Anh ăn một cái đi, tôi có chuyện quan trọng nói với anh. Anh nói xong tôi sẽ ăn. Anh ăn trước, tôi không phải đến vay tiền của anh. Võ Tòng đứng trong sân, mở hộp bánh điểm tâm của thầy Trương và Chu Bình Bình gửi tặng. Mỗi người đều chia một cái. Võ Tòng, xe của anh, xe của trưởng làng và xe của Hà Thành. 3 chiếc xe 3 bánh giống hệt nhau cùng xuất phát. Đi đón dâu. Ngoài ra, Văn Văn làm con áp mã cho Bình Bình. Văn Văn có vui không? Ừ, con thích cưỡi ngựa. Văn Văn, con nín đi. Con áp mã là con của bên nhà gái. Người nhà bên kia không cười nhạo à? Thầy Trương lườm nguyết khinh thường Võ Tòng. Anh là người thích cầu kỳ như vậy sao? Tại sao bây giờ lại tính toán như vậy? Thầy Trương lại nói thêm một số sắp xếp khác. Kim Liên làm phù dâu cho Chu Bình Bình. Võ Tòng làm phù rể cho Trương Thiên. Võ Tòng giận dữ. Trương Thiên, anh đừng quá đáng. Mượn xe của tôi thì thôi. Còn mượn cả con trai tôi, vợ tôi và cả tôi nữa. Con chó đen nhà tôi cũng thấy sót lắm. Hay là anh cũng mượn nó đi. Võ Tòng giờ mới biết mục đích của thầy Trương và vợ anh ta khi mang bánh điểm tâm tới. Võ Tòng, anh nhỏ nhen quá rồi đấy. Chuyện này anh còn tính toán à? Tính toán cái gì? Những gì anh nói đều không hợp quy củ. Phù dâu là người nhà gái, là con gái chưa chồng. Anh lại lôi vợ tôi đi làm gì? Kim Liên chạy ra khỏi nhà với vẻ mặt phấn khích. Võ Tòng, nghe này, Bình Bình bảo em làm phù dâu cho cô ấy. Anh nghĩ em có làm được không? Kim Liên trông hạnh phúc hơn so với cầm trong tay 1.000 tệ. Hay 1 vạn tệ. Tất nhiên rồi. Biết Bình Bình sao lại chọn em làm phù dâu không? Sao? Vì em là cô vợ trẻ đẹp nhất làng này. Không giống đàn bà đã có chồng, trông giống sơn nữ 18 thì đúng hơn. Kim Liên trong lòng bay bổng, chân bước đi nhẹ nhàng. Võ Tòng đã đồng ý, vậy thì tôi sẽ làm phù dâu cho cô. Trương Thiên liếc nhìn Võ Tòng, ánh mắt đầy bất mãn. Sao anh lại không cưới vợ mình cho đàng hoàng? Anh có đức hạnh gì? Bình Bình được cưới xin đàng hoàng, sau này sẽ được vui vẻ hạnh phúc. Biết không, phụ nữ với nhau thích so sánh những chuyện này nhất. Sau khi tiễn Trương Thiên và vợ anh ta đi, Kim Liên chạy đến nhà chú hai thăm ông nội. 2 ngày nay thời tiết đột ngột chuyển lạnh, ông nội bị cảm nhẹ. Hai người thấy lo lắng. Võ Tòng, anh đi đón ông nội đi, em sẽ chăm sóc ông nội bị cảm rồi. Được, anh sẽ đi ngay bây giờ, do bận công việc lại còn phải nghĩ đến cảm nhận của chú hai nên chăm sóc ông nội không được chu đáo lắm. Có một chiếc xe hơi màu đen đậu trước cửa nhà chú hai. Võ Quân đã về. Trong đầu Võ Tòng nghĩ chú ba cũng tới. Chú ba không đến, chỉ có Võ Quân đến. Bố đi không? Ngôi nhà của Võ Tòng đã được xây xong. Con không đi xem một chút sao? Bố, anh ta bây giờ không phải là anh em của con không đi. Giọng điệu của Võ Đại Lang đầy chua chát. Nếu cha đi, ông nội của con thì sao? Ông nội không có ai chăm sóc. Bố, vì ông nội, bố không cần mẹ, không cần cháu gái. Ông nội cũng sắp xuống lỗ rồi. Bố đi không? Đây là lần cuối cùng con hỏi bố. Võ Tòng hét lên một tiếng trong sân. Chú hai, chú đi với Võ Quân đi. Ông nội tôi sẽ chăm sóc mấy ngày. Võ Tòng đi vào nhà trên, đứng lên, chống nặng, 2 tay giơ ra. Ông nội ơi, cháu sẽ cõng ông về nhà con. Ông không thích ăn cháo khoai tây của chú hai sao? Võ Đại Lang ngăn cháu trai lại. Võ Tòng, hay là để Võ Quân lái xe chở ông nội và chú cùng nhau qua? Không được, ông nội tôi bị cảm lạnh và còn say xe nữa. Chú hai, chú muốn ông nội tôi chết sao? Trong ánh mắt của Võ Quân, đối với người anh họ này là sợ hãi, là phẫn nộ, là bất lực. Để anh ta đón. Võ Quân không cần ông nội. Lời trong lòng của Võ Tòng không muốn nói ra. Võ Tòng đội mũ cho ông nội, cõng ông già về nhà. Từ đầu đến cuối không nhìn Võ Quân một cái. Với anh ta không còn tình nghĩa gì nữa. Bối làm đầy tháng anh ta không đến. Nhà mới lên đòn tay, anh ta không đến. Hôm nay anh ta đến làng rồi, anh ta không thừa nhận Võ Tòng là anh em. Võ Tòng cõng ông nội, theo sau là bé Văn Văn nhảy nhót. Võ Tòng đi ra từ trong nhà, rồi đứng ở sân. Chú hai, chú yên tâm, 10 mẫu dưa hấu của chú ngày mai bắt đầu trồng. Không có gì bị chậm trễ. Võ Đại Lang nhìn bố ruột của mình bị cháu trai cõng đi, thở dài một hơi. Võ Quân, con không biết Võ Tòng bây giờ là người thế nào đâu. Con sớm muộn cũng sẽ hối hận thôi. Con hối hận cái gì? Võ Quân tôi dựa vào hắn ăn, dựa vào hắn uống không? Ông nội tôi coi như đã chết, chuyện đã xong. Tôi với cậu ta không có quan hệ gì hết. Võ Tòng cõng ông nội trở về trước cửa nhà. Nghe thấy trên con đường làng tiếng xe hơi gầm rú rời đi. Hy vọng chú hai ở trước mặt con trai và con dâu có thể sống hạnh phúc.
Võ Tòng sau khi làm xong việc đồng áng trở về nhà, lau mặt, lau tay cho ông nội đang ngồi trên giường, và lại giật một nắm tóc bạc của ông nội. Chú hai của con không về nữa đâu, ông đừng nhớ đến nữa. Anh không biết tại sao ông nội không nhớ đến chú ba, đã quên chú ba rồi. Ông nội ngồi trên giường nhìn bé Bối Bối, con bé nuốt ngón tay. Cái miệng không răng của Bối Bối cười tê tét thành một đóa hoa tươi tắn, chân nhỏ đạp loạn xạ. Võ Tòng ôm lấy con gái, cả khuôn mặt chôn vào. Bối Bối ngoan ơi, ba đang làm việc trên đồng, mọi lúc đều nhớ con. Võ Tòng ơi, có nhà không? Vợ chồng Trương Thiên tìm Võ Tòng, đang sắp xếp lại việc dùng xe. Thầy Trương, đám cưới của hai người nhất định phải rình rang như vậy sao? Nhất định phải có 4 chiếc xe 3 bánh mới giống hệt nhau. Thầy Trương nhìn chằm chằm vào Võ Tòng một phút. Võ Tòng, tôi biết anh phản đối. Tôi không phản đối, tôi chỉ nghĩ rằng nếu không có 4 chiếc xe này thì hai người sẽ không kết hôn sao? Võ Tòng, tôi tưởng anh có thể hiểu ý của tôi. Có vẻ như 2 ngày nay anh quá bận rộn. Bỗng nhiên tỉnh ngộ. Trương Thiên, thì ra cậu có ý này. Có văn hóa. Nghĩ chu đáo. Ý của Trương Thiên, ở Lương Sơn Bạc có 4 chiếc xe mới, giống hệt nhau, cùng xuất phát, cùng đón dâu. Là hình ảnh của Lương Sơn Bạc, là hình ảnh của Võ Tòng và ông trưởng làng. Trương Thiên, anh là vì tốt cho tôi, là vì tốt cho trưởng làng. Tất nhiên, về cơ bản là vì tốt cho anh và Chu Bình Bình. Ngày Vương Nguyên Sinh mua xe mới, Võ Tòng không đi cùng, là ông trưởng làng dẫn đi. Sáng đi 1 chiếc, trưa về 2 chiếc. Ở Lương Sơn Bạc có 4 chiếc giống hệt nhau, xe 3 bánh cùng xuất phát. Ngày mồng 3 tháng 5, tối nay đón cô dâu Chu Bình Bình.